đồ vô hả? Nó banh ra ớn rồi, bây giờ nó xếp gọn vô, xếp vô vòng vỏ rồi. Giờ Ranh đi đâu? Làm xấu làm sao này? Chú miệng ra miệng coi. Chú miệng. Mẹ đi làm. Hello, xin chào tất cả các bạn. Mình là cô giáo, mình đang nấu đồ ăn cho các bạn nha. Mình xin đọc bài thơ yêu mẹ và nấu ăn rồi nhé. Yêu mẹ, mẹ đi làm từ sáng sớm, dậy nổi cơm, mua thịt cá, em cơm má, được mẹ yêu. Mẹ ơi, yêu mẹ lắm, bắp cải xanh nam má, bắp cải sắc còn bắp cải non nào ngủ dựng, bắp cải mở mắt ra. Rồi. Rồi Giờ con làm gì đây? Con lấy vợ rồi làm gì? mẹ cho con đặt nha. Áo tuột biết dữ à. Áo của chị xài cho con á. Mà đã tuột cho ai biết không? Cây dưa leo tía tí teo ở trong nhà lại bò ra, ngồi cửa sổ rồi ngẩng cổ lên trời cao hỏi vì sao. Tắm nắng gió hỏi mưa, gọi mưa rào. Cây mới cao không phải hoa mới cao, hoa mới đẹp. Rồi. Rồi Sully. Học bài. Con học bài nè, con biết chữ gì đây? Con biết chữ A hả? Taxi sao? Thôi chơi đi nha. Nấu cơm nha, quả lên bếp nấu cơm nè.